everybody. So today is my birthday. So happy birthday to me. So I want to take this opportunity to officially name my YouTube channel is Lady T. So today is my birthday and I want to take that a special day to actually name my YouTube channel as a Lady T, and I get some kind of like advice from friends, and then I think this name is pretty interesting, and this is really the first letter of my name, which is Tien. So hope you guys gonna like me, like my YouTube channel, and support it. Well, thank you very much in advance, and happy birthday to me again. So I'm gonna treat myself special today for my birthday and for my channel as well. So I'm gonna have Wagyu steak. So Wagyu is like the #1 steak of Japan. So you normally heard about the Kobe. That is the second range beef. Wagyu is the first range. So hôm nay mình đi birthday của mình nha quý vị. Hôm nay mình sẽ ăn một cái loại Wagyu steak, một cái loại steak #1 top notch của Japan. Mà mấy cái mà bò Kobe mà mình hay nghe đó là second notch thôi. Cái này là #1. So I'm so excited. I'm gonna treat myself nicely. I'm gonna share with you how this Wagyu #1 beef is gonna taste like. Let's see how it's gonna work out. So mình sẽ ăn cái Wagyu nha quý vị, một chút nữa coi nó có ngon không, coi nó có xứng đáng là top notch của thịt bò không. Mình sẽ share với quý vị coi là chút nữa coi nó mang beef làm sao nha. Đây là the gang is my gang, all of my gal with me. Hello. So this all special people that are gonna join my birthday, and this is also gonna join my first day of my Lady T channel. Yeah. Bắt đầu mình start nha. Happy birthday to me. These are the starter. The beef chưa có lên tới, một chút nữa mới lên tới, nhưng mà bây giờ mình bắt đầu tiệc nha. Coi như happy birthday to me nha. Birthday nè. Cheers. Cái sạc của nó ngon không bác thấy không? Okay, here you come. Wagyu steak. Beautifully made. This is cái này là only 4 ounce. So it's $35 per ounce. So this is 4 ounce, the minimum that you're gonna order. Cái Wagyu steak này nha. Cái này chỉ có 4 ounce thôi. Thì 35 đô 1 ounce. Minimum order là 4 ounce. Bây giờ mình sẽ ăn thử coi nó có ngon hay không nha. Vậy là đầu tiên là mình tới đây là mình thử cái món này nha quý vị. So I order medium rare. So this is the medium rare. Look how beautiful it is. This is the Wagyu steak. Okay, I'm gonna get a little bit of this, the salt. Coi. Được không nha, được không? It's so good. It's totally well worth it. $35. You gotta try. You must. Okay. This is the Wagyu one. Second piece. Little bit. Ăn thử nha quý vị. Ngon kinh khủng. Rất là ngon vô cùng ngon. Mấy cái mà filet mignon bình thường của mình mà hay ăn á, nowhere close, không có sánh được đâu. 35 đồng 1 ounce, well worth it. Alright, so next time you better try Wagyu steak. Alright, #1 top notch Japan. Birthday to you. Happy birthday to you. Yeah, thank you. Let's try. Để cái dĩa này bên này. Do I need to Để cái dĩa này đây. hold this? What? Make a wish? Do we have to make a wish? Yeah, make a wish. Cái chai khác thì bác là con bác. Cái phải cho bác uống. All right, come on.
Hi. Okay, thank you very much, you guys. So hope you like it. If you like, please subscribe. And next time I'm gonna share you some other video. Mọi người, nếu mà yêu thích Wagyu nha, you please like and subscribe. Mai mốt mình sẽ giới thiệu mọi người một cái món khác. Cái món next chắc là sẽ là món traditional của Việt Nam nha, món very thuần dương. Okay. Thank you. Bye bye. Cái quà nha, quà của Thủy Tiên nha. It's my birthday gift. Yay!